Chào mọi người, tuần này mọi người cùng mình vào bếp nha. Nguyên liệu của món hôm nay sẽ là đậu bắp, thịt nạc băm, nấm mèo đen, trứng gà. Gia vị cơ bản gồm nửa thìa muối, một thìa bột ngọt, một thìa đường, nửa thìa tiêu xay. Cho toàn bộ gia vị vào thịt. Cho nấm mèo bằm nhuyễn vào luôn. Trứng gà thì mình chỉ lấy lòng đỏ thôi. Bây giờ trộn đều lên. Hôm nay mình mua đậu bắp ở chợ nó không được non lắm. Mình nghĩ là với đậu bắp đó thì làm món này là ổn nhất. Mình cũng mới học món này thôi. Hôm nay thử xem thế nào nha. Đầu tiên là cắt bỏ đầu, sau đó xẻ dọc trái. Rồi môi bỏ hạt. Làm như vậy đó. Hạt khá to rồi đấy, nếu luộc ăn sẽ không ngon. Vậy thì moi hết hạt ra làm món này. Ok chứ các bạn. Mình sẽ tua nhanh khúc này nha. Mình đã bỏ hạt hết rồi, giờ sẽ đến bước tiếp theo. Nhồi nhân thịt vào bên trong đậu bắp. Các bạn có thể dùng muỗng hoặc đũa, miễn sao cảm thấy thuận tay là được. Mình thích dùng đũa hơn. Đó, cứ làm từ từ vậy á. Cứ nhồi từ từ vào như thế này. Đó, vậy là xong một quả nữa rồi nè. Mình sẽ đổi cái máy quay sang góc bên này để mọi người dễ nhìn hơn. Đó, cứ làm từ từ như vậy cho đến hết nhé. Không cần nhồi thật đầy đâu, nhồi ít thôi để nấu nhanh chín. Các bạn thử làm món này nha, cũng không tốn quá nhiều thời gian đâu. Mình vừa làm vừa quay phim còn được mà. Tiết lộ bí mật với các bạn luôn nha. Chỉ có một mình thôi, không có anh quay phim nữa ở đây hết á. Tự mình làm tất một tật. Vậy nên mọi người đừng chê mình quay phim không chuyên nghiệp nha. Và nhớ đăng ký kênh để ủng hộ mình đi nào. Mình cũng không phải đầu bếp đâu, mình cũng đang tập nấu như các bạn thôi. Nên nhiều món á, mọi người sẽ thấy là mình làm không đẹp lắm, thao tác cũng còn vụng về nữa. Các bạn đừng có ngại, hãy cứ thử và cứ làm đi. Ai lúc mới bắt đầu cũng vậy hết, từ từ mới giỏi được. Hy vọng là những tâm sự này sẽ phần nào đó tiếp thêm động lực cho những bạn gái đang muốn học nấu ăn nha. Đừng chần chừ nữa, cố lên! Và đây là tác phẩm nãy giờ của mình nè. Phần còn lại rất đơn giản, có thể đem chiên hoặc hấp. Giờ mình sẽ đem đi hấp nha. Mình không có nồi hấp chuyên dụng đâu,
và mình sẽ hấp bằng nồi cơm điện đấy mọi người. Cho vào nồi một ít nước rồi đặt dĩa đậu bắp vào đây. Đậy nắp lại, nhấn nút, đi chơi thôi. Giỡn á, hấp 15 phút nha mọi người. Nè, đẹp chưa mọi người? Wow, để mình lấy nó ra nha. Tương tự cái món đậu bắp luộc thì cái món này cũng chấm với tương ớt và xì dầu. Hy vọng là mọi người ai cũng làm được món này. Chúc mọi người thành công và hẹn gặp lại vào thứ Tư tuần sau. Bye bye!